Càn Long thức dậy lúc 3 giờ sáng, 7 giờ tối lật thẻ bài và bí mật lăng mộ của ông. Công việc thường ngày của các hoàng đế thời cổ đại là gì? Lấy hoàng đế Càn Long của nhà Thanh làm ví dụ, có thể nói ông là vị hoàng đế có cuộc sống thoải mái, an nhàn nhất thời phong kiến. Ông nội Khang Hy đã giúp ông dẹp tan mọi mối đe dọa đến từ các khu vực lân cận. Cha là Ung Chính để lại cho một nguồn quốc khố dư dả. Nhiều người nghĩ Càn Long đế rất nhàn hạ, nhưng thật ra mỗi ngày đều rất bận rộn. Ông dậy từ 3 giờ sáng và lật thẻ bài thị tẩm lúc 7 giờ tối. Cuộc sống xa hoa mà nhàm chán cứ thế lặp đi lặp lại trong suốt 63 năm 4 tháng. Thời kỳ Càn Long là thời kỳ nhà Thanh có diện tích lãnh thổ lớn nhất, lên tới 13,1 triệu km vuông với dân số trên 300 triệu người. Hơn nữa, vào thời nhà Thanh, quyền lực của triều đình tập trung ở mức tối đa. Hoàng đế cần xử lý những việc trọng đại trong cả nước. Ngay cả khi Khang Hy và Ung Chính đã xây dựng cho Càn Long một nền móng vững chắc thì cũng khó mà quản lý được khối lượng công việc của một quốc gia lớn như vậy. Trong mắt nhiều người, Càn Long là một vị hoàng đế rất lười biếng, cả ngày chỉ biết du sơn ngoạn thủy, 6 lần đến Giang Nam thăm thú. Nhưng trên thực tế, Càn Long vẫn khá chăm chỉ, ít nhất là hơn một số người ở hiện tại, vì khi mọi người còn đang say giấc, ông đã bắt đầu làm việc. Dưới triều đại của Càn Long, nhà Thanh đạt đến đỉnh cao, đời sống bách tính ấm no hạnh phúc. Tuy nhiên, Càn Long đế vẫn phải thượng triều mỗi ngày bàn chuyện chính sự vì Khang Hy đã đặt ra quy định này. Càn Long luôn một lòng ngưỡng mộ ông nội của mình, đương nhiên ở phương diện này càng không dám có chút sơ hở. Cho nên dù vất vả đến đâu đi chăng nữa, ông cũng duy trì đều đặn việc lên triều từ rất sớm. Vào thời cổ đại đi lại khó khăn, các quan đại thần để có thể vào cung lâm triều từ sớm chỉ có thể ngồi xe ngựa. Để không chậm trễ việc lâm triều vào sáng sớm, các quan đại thần mỗi ngày từ 3 giờ sáng đã phải thức dậy chuẩn bị, cho nên lâm triều vào sáng sớm đối với các quan đại thần mà nói, thật ra cũng là một việc khá vất vả. Hoàng đế Càn Long sống trong hoàng cung, mặc dù mỗi ngày không phải vất vả bôn ba, chạy đôn chạy đáo, nhưng đều phải dậy từ 3 giờ sáng, bởi trước khi lâm triều, hoàng đế thường vào giờ dần, tức là khoảng từ 3 giờ tới 5 giờ sáng, làm việc quân cơ với các đại thần, nắm trước một chút về chính sự, sau đó mới tiếp các quan cấp dưới. Như vậy, thời gian lâm triều sẽ vào khoảng từ 5 tới 7 giờ sáng. Sau khi lâm triều, hoàng thượng sẽ quay về dưỡng tâm điện nghỉ ngơi một chút, bổ sung năng lượng với các loại bánh trái điểm tâm. Dưỡng tâm điện còn là nơi các hoàng đế triều Thanh phê chuẩn tấu chương. Tấu chương trong cả nước đều tập trung tại đây chờ phê chuẩn. Trong việc phê chuẩn tấu chương, cả Càn Long, Ung Chính hay Khang Hy đều giống nhau, chính tay mình phê chuẩn chứ tuyệt đối không nhờ người khác. Nhà Thanh có lãnh thổ rộng lớn, dân số đông, mọi việc đều do một mình Càn Long giải quyết, khối lượng công việc mỗi ngày lớn đến chừng nào có thể hình dung được. Khi xem tấu chương, thường chỉ những sự việc đặc biệt quan trọng mới thu hút sự chú ý của Càn Long. Những tấu chương như vậy sẽ để đến ngày hôm sau, cùng các quan lâm triều cùng thảo luận. Hầu hết các tấu chương đều báo cáo những việc bình thường ở mức tầm thường. Sau khi đọc chúng, Càn Long đế thường chỉ viết mấy chữ có lệ như đã xem hoặc đọc được rất vui, biểu thị bản thân đã biết chuyện này. Một số người có thể thắc mắc, chẳng nhẽ hoàng đế không ăn sáng sao? Tại sao khi lâm triều xong lại đến thẳng dưỡng tâm điện? Thực ra, chế độ ăn uống của hoàng đế nhà Thanh rất đơn giản. Càn Long chỉ ăn 2 bữa mỗi ngày, là bữa sáng và bữa trưa. Bữa sáng điểm tâm bình thường sẽ vào khoảng từ 6 tới 8 giờ sáng, bữa trưa sẽ vào khoảng từ 1 tới 2 giờ trưa. Nếu như vào mùa hạ thu thì sẽ ăn trước khoảng 1 tiếng. Bữa sáng của Càn Long đế khá đơn giản, sau khi thượng triều ông sẽ ăn một chút ở dưỡng tâm điện. Bữa tối thì phong phú hơn rất nhiều, bình thường sẽ có hàng chục đến hàng trăm món. Với số lượng món ăn lớn như vậy, không ăn hết thì sẽ làm cách nào? Ăn không hết chỉ có thể đổ đi. Thỉnh thoảng cũng sẽ ban thưởng cho các quan đại thần. Các quan đại thần bất kể có thích ăn hay không, có đói hay không, một khi hoàng thượng đã ban thưởng thì chỉ có thể ăn sạch sẽ, hơn nữa còn phải khen, hương vị này quả nhiên rất đỉnh. Càn Long ăn mỗi ngày 2 bữa, nếu những lúc khác đói bụng thì phải làm thế nào? Đối với hoàng đế thì đây không phải vấn đề lớn, chỉ cần liếc mắt một cái, kẻ hầu cận sẽ lập tức biết ý dâng lên rất nhiều điểm tâm. Đôi khi những tấu chương cần phê duyệt phải đến nửa đêm mới có thể xong hết. Nếu như đói thì có thể gọi trù phòng làm thêm bữa ăn đêm, nhưng điều này hiếm khi xảy ra. Sau khi ăn trưa, nếu việc triều chính còn chưa xử lý xong,
Càn Long sẽ trở về dưỡng tâm điện làm nốt. Nhưng nếu đã hoàn thành chính sự thì có thể cùng cung tần dạo chơi vườn Thượng Uyển hoặc làm một số việc mình yêu thích. Với Càn Long mà nói, có một việc mà ngày ngày bất kể có bận đến đâu ông cũng phải làm, chính là làm thơ. Cả đời Càn Long đã viết đến hơn 40.000 bài thơ. Chưa bàn đến hay dở thế nào thì số lượng tác phẩm này cũng khiến người ta nể phục. Công việc trong ngày gần xong thì sắc trời cũng ngã tối. 7 giờ tối mỗi ngày là lúc Càn Long lật thẻ bài. Nhà Thanh vẫn luôn kiểm soát chặt chẽ các hành vi sắc dục của hoàng đế. Đến giờ sẽ có người gọi cửa nhắc nhở. Đây là giáo huấn mà tổ tiên để lại. Càn Long dù có là hoàng đế cũng phải nghiêm túc tuân theo. Dù là hoàng đế nhưng Càn Long mỗi ngày đều rất bận rộn, không hề nhàn nhã như mọi người vẫn tưởng. Vì vậy làm hoàng đế xưa nay không phải là một chuyện dễ dàng gì. Ngay cả Vạn Lịch Đế, dù có ăn chơi vô độ 20 năm không thiết triều thì cũng gặp khó khăn cùng quẫn khi không thể lựa chọn được người thừa kế theo ý nguyện. Lăng mộ của Càn Long Đại Đế và những bí ẩn chưa có lời giải. Càn Long Hoàng đế có tuổi thọ lớn nhất trong lịch sử Trung Quốc, 88 tuổi. Thời kỳ trị vì của Càn Long kéo dài hơn 60 năm, từ ngày 11 tháng 10 năm 1736 đến ngày 1 tháng 9 năm 1795, và là thời kỳ cực thịnh về kinh tế cũng như quân sự của nhà Thanh. Khi hạ lệnh quân lính xây dựng khu lăng mộ cho mình vào năm 1752, Càn Long yêu cầu hết sức tỉ mỉ về các nét chạm trổ hoa văn bên trong lăng. Đến độ các nhà khảo cổ phải công nhận những nét chạm trổ vô cùng tinh xảo, nét vẽ sống động, chân thực, bố cục chặt chẽ, nghệ thuật điêu khắc trong thời Càn Long đạt trình độ đáng kinh ngạc. Quan tài của Càn Long tự di chuyển. Nhưng điều khiến người ta kinh ngạc không phải sự xa hoa hoành tráng của dụ lăng, mà là những bí ẩn đến giờ vẫn chưa có lời giải đáp. Năm 1928, quân Việt Tôn Điện Anh đã từng hạ lệnh cho đám quân lính tiến hành đào bới lăng tẩm của Từ Hy và dụ lăng của Càn Long. Trong địa cung của dụ lăng tổng cộng có lớp cửa đá vô cùng kiên cố. 3 lớp cửa trước bọn đào mộ dễ dàng mở được, nhưng đến lớp cửa đá thứ tư không thể nào mở được. Cuối cùng chúng phải dùng đến một lượng thuốc nổ có sức công phá lớn. Điều khiến bọn họ cảm thấy vô cùng kinh ngạc và sợ hãi là trong địa cung tổng cộng có 6 chiếc quan tài, gồm của Càn Long, 2 vị hoàng hậu và 3 hoàng phi, trong đó có đến 5 chiếc quan tài đều đặt ngay ngắn kiên cố trên thạch sàn là giường đá. Chỉ duy nhất có quan tài của Càn Long là di chuyển từ thạch sàn chắn ngang cửa đá. Điều này khiến cho mọi người không thể giải thích, bởi vì thi hài Càn Long được đặt trong 2 lớp áo quan nên quan tài rất to và nặng, đồng thời được đặt trên giường đá. 4 góc của quan tài đều được móc chặt vào đá Long Sơn, được gọi là ca quan thạch. Đá Long Sơn có hình vuông, trên được khắc vân long, một tổ có 4 cặp, mỗi cặp nặng đến hàng trăm cân. Giường đá và đá Long Sơn dùng hình thức tán đinh để gắn chặt với nhau. Vì thế quan tài sẽ được đặt vô cùng kiên cố trên giường đá, tức là nó khó có thể tự di chuyển được nếu không dùng một lực cực lớn tác động vào. Vì thế việc quan tài của Càn Long tự dịch chuyển xuống chắn cửa là điều không thể xảy ra. Có người cho rằng quan tài của Càn Long do nước ngấm vào địa cung và bị trôi ra, nhưng cách giải thích này không khả quan, vì nước trong địa lăng rất tĩnh nên không thể tạo ra được sức mạnh công kích nào, không thể làm trôi được cổ quan tài nặng như thế. Điều đáng kinh ngạc hơn, vào năm 1975, khi Cục Văn vật Quốc gia Trung Quốc bắt đầu tiến hành khai quật dụ lăng, sau 3 lớp cửa đá đầu tiên mở rất dễ dàng, thì mọi người cũng không mở nổi cánh cửa thứ tư. Cuối cùng các nhà khảo cổ đành phải dùng cách mở đỉnh lăng, và điều kinh ngạc tột độ là quan tài của Hoàng đế Càn Long lại tự di chuyển từ giường đá xuống chặn ngang cửa giống như 60 năm về trước. Cho đến nay, khoa học vẫn chưa có lời giải thích hợp lý cho hiện tượng này. Có lẽ ở cõi vĩnh hằng, vua Càn Long vẫn luôn tìm cách bảo vệ và không cho phép ai kinh động đến giấc ngủ thiên thu của 5 người phụ nữ mà ông rất yêu quý. Thi thể. Theo phán đoán của các thanh thất dị thần thì thi thể nữ này là của lệnh ý Hoàng Quý Phi, sau được truy phong là Hiếu Nghi Thuần Hoàng hậu. Mẹ đẻ của Hoàng đế Gia Khánh mất năm 49 tuổi. Trong địa cung của dụ lăng tổng cộng có 6 ngôi mộ, có người chết và nhập tán trước bà, cũng có người sau bà, có người trẻ hơn, có người thì già hơn. Nhưng tại sao tất cả 5 người khác thì đã hóa thành xương cốt, mà duy nhất chỉ có thi hài của bà sau 153 năm vẫn nguyên vẹn không thối rữa, mặt mũi vẫn như đang sống đến nay, vẫn chưa có lời giải thích. Lời nguyền chết chóc của thanh kiếm trong mộ Càn Long. Cửu Long Bảo Kiếm chính là một vật phẩm được coi là cổ vật đáng sợ trong lăng mộ của Càn Long.
Người ta nói rằng thanh kiếm này là đồ vật tà môn đáng sợ nhất trong lịch sử đào trợ mộ ở Trung Quốc. Cho đến nay, tất cả những ai chạm vào thanh kiếm này đều bị chết mà không rõ nguyên nhân, không có trường hợp nào ngoại lệ. Cửu Long Bảo Kiếm bị đào trộm từ ngôi mộ cổ của vua Càn Long, bởi vì trên thân của thanh bảo kiếm có khắc chính con thần long. Về lịch sử của thanh bảo kiếm này, cho đến nay vẫn không có ai biết được nguồn gốc của nó. Người ta chỉ biết rằng đây là một vũ khí rất đáng sợ. Những ai mà tiếp xúc với nó gần như đều có kết cục bi thảm. Trong đó, thanh kiếm này đã được coi là chiếc gương báo đem tặng cho Tưởng Giới Thạch. Một người tên Đái Lạp đã được cử mang đi tặng. Tuy nhiên, khi Đái Lạp mang thanh kiếm này trên máy bay đã bị rơi mà không có bất cứ lý do gì. Do đó, thanh bảo kiếm đã không được đưa đến tận tay Tưởng Giới Thạch. Dựa vào cái chết của cá nhân này không thể nói lên điều gì, nhưng tại thời điểm đó, Đái Lạp nhận được thanh kiếm này cũng rất lo sợ khiếp vía. Ông ta đã gọi cho Mã Hán Tam, chủ nhiệm văn phòng Bình Tân thuộc Văn phòng Quốc dân đảng nhờ bảo hộ. Mã Hán Tam sau khi nhìn thấy bảo vật đã khởi tư tâm, nghĩ cách chiếm dụng, nhưng sau đó vì để bảo vệ tính mạng của mình, ông ta đã đem bảo kiếm hiến tặng cho thủ lĩnh cơ quan đặc vụ của Nhật Bản, cuối cùng đã rơi vào tay một điệp viên nữ Kawashima nổi tiếng. Mã Hán Tam sau đó cũng không thoát khỏi số phận bị bắn chết. Điệp viên Kawashima cũng tương tự, không thoát khỏi định mệnh bị tử hình. Một cái nhìn khác, Tôn Điện Anh kể từ khi đem thanh bảo kiếm đáng sợ tà môn này ra, cũng đã trở thành một tù nhân và chết trong tay quân đội giải phóng nhân dân.